machine qui date de 40 ans maintenant. Máy cắt lớp vi tính thì từ ra đây đến bây giờ là 40 năm rồi. Donc c'est de la haute technologie et il faut remercier les ingénieurs de faire ça. Thực ra là chúng ta phải nói cảm ơn các cái kỹ sư mà đã chế tạo các cái máy này. Voilà. Donc il y a eu deux progrès dans les scanners. C'était et deux progrès dans les scanners qui sont les scanners multibarrettes et aussi la qualité des reconstructions tridimensionnelles que vous connaissez bien et qui permettent de tout faire rapidement dans les trois plans. Còn hai cái bước tiến bộ lớn trong các cái sự phát triển của máy cắt lớp vi tính. Thứ nhất là sự ra đời của các cái thế hệ máy và đa là các đang tăng dần, và cái thứ hai nữa là cái chất lượng hình ảnh trong việc tái tạo hình ảnh trong không gian bao nhiêu thì độ phân giải hiện nay đã tăng lên rất là cao, và các cái thế hệ máy mới cho phép liên tục cắt lớp với tốc độ rất là nhanh. Donc on va étudier beaucoup de fréquences. Donc ici on a les possibilités des sons et la lumière visible, ça ne suffit pas. Les ultrasons c'est l'échographie, mais pour la neurologie ça ne marche pas. Chúng ta sẽ nói về tần số của bước sóng của các cái loại sóng khác nhau. Cái giải thông vang đây là cái ánh sáng thấy được. Cái phía trên này đó là cái loại là sóng âm sử dụng trong siêu âm. Et les rayons X, c'est un opposé. Ce sont des très hautes fréquences, des rayons artificiels. Cái X là nó được chế tạo là cái loại cái tiếng mà cái tần số sóng của nó rất là cao, và chỉ vì loại này chúng ta phải quan tâm để tạo ra cái hình ảnh gần đến các lớp vi tính và X-quang. Avec deux types d'images, l'image des tissus mous qu'on utilise tout le temps et parfois l'image osseuse. Về cái cửa sổ là hình ảnh hay là cái kỹ thuật tái tạo thì nó có cái cửa sổ mô men thì chúng ta luôn sử dụng, và đôi khi là cái tên là cửa sổ xương. Et le dernier type sont les rayons gamma avec le PET scan. Cái loại kia cuối cùng là cái tia gamma mà người ta ứng dụng trong cái lĩnh vực là chụp PET scan. C'est un problème parce que maintenant il n'y a plus d'autres fréquences à étudier. Thế là thì bây giờ ngoài các cái tia này thì không còn chưa thể phát hiện ra thêm cái tia nào khác để tạo ra những cái kỹ thuật mới khác. Une chose importante, c'est la fenêtre. Một cái điều quan trọng đó là việc điều chỉnh cửa sổ. Trop souvent, les médecins ou les techniciens font en scanner des fenêtres trop larges. Một cái lỗi mà hay mắc phải của bác sĩ cũng như là kỹ thuật viên khi mà làm việc đó là để cửa sổ quá rộng. Et avec la qualité des scanners maintenant, on peut très bien avoir ceci. Donc il faut donner ça aux cliniciens. Với cái chất lượng hình ảnh của hiện tại của các máy cắt lớp vi tính thì chúng ta phải làm những cái cửa sổ hẹp, và chúng ta sẽ cho ra những cái hình ảnh với độ phân giải tương đối tốt. Những cái hình ảnh này sẽ đây là cái mà chúng ta phải làm, chứ không phải là đến cửa sổ này. On va donc étudier hyper-densité, iso-densité, hypo-densité. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích về tỷ trọng thì có 3 loại. Chúng ta có cái hình ảnh thắng tỷ trọng, đông tỷ trọng và giảm tỷ trọng. Iso-densité, c'est la substance blanche et la grise. C'est pas le liquide cérébrosspinal qui est hypodense. Thì cái đông tỷ trọng là chúng ta đang nói về phần nhu mô não, là chất xám và chất trắng, chứ không phải là xương hay là dịch não tủy. Voilà. On a ici les densités.
Voilà. Les hyperdensités sont significatives. Trên cái cấu trúc tám thị trong á, thì nó sẽ giúp mình gợi ý về những thành phần về bản chất. Et vous voyez que pour étudier les densités très hautes, là, il faudra prendre une fenêtre très large. Sinon, on prend une fenêtre étroite. Rồi về những cái cấu trúc mà tỷ trọng rất là cao cũng như là ở phía trên này thì chúng ta sẽ điền cái số rộng ra. Donc il faut connaître la gradation des densités. Chúng ta phải biết được cái mức độ tăng dần cái tháng tỷ trọng tăng dần từ điểm thấp đến cao này thì sẽ có các cái cấu trúc khác nhau. Voilà toutes les lésions hyperdenses. Đây là hình ảnh của những cái cấu trúc khác nhau nhưng mà trên đó hình ảnh là tăng tỷ trọng. Et c'est pas facile de faire la différence entre les uns et les autres. Và khi nhìn các cái hình ảnh khác nhau này thì chúng ta sẽ cũng thấy là tương đối khó để có thể có phân biệt giữa cái này và cái này và các cái bệnh lý gì khác nhau. Il y a celles-ci qui sont des calcifications. Thì bên trong trên này thì tăng tỷ trọng này gọi là bị vối hóa. Et les 5 autres, c'est trop de protéines. Còn các cái hình ảnh khác á, thì cái cơ chế tăng tỷ trọng đó là do cái cấu trúc của tổn thương ở đây là giàu protein. Un caillot sanguin, c'est beaucoup de protéines, c'est beaucoup d'élastique. Đây là một cái cục màu đỏ ở trong cái xuất huyết não có rất là nhiều protein. Le sang coagulé a perdu le sérum et il reste que les globules rouges. Cái máu á, nó mất đi cái thành phần gọi là điểm tướng ấy, là chỉ còn cái thành phần thủy linh là làm thành cục màu đỏ nó rất là giàu protein. Ceci est une tumeur et donc là aussi certaines tumeurs ont beaucoup de protéines, pas toutes. Đây là một cái khối u và cái khối u này nó có đặc điểm là giàu protein cho nên cho nên là tăng tỷ trọng như vậy và không phải tất cả khối u đều giàu protein nên cho nên là như vậy. Ici, vous voyez qu'il y a des hyperdensités qui sont normales. Đây là những cái hình ảnh tăng tỷ trọng và thầy nói là bình thường. Il faut savoir que chez l'enfant, l'hématocrit est élevé et la densité du sang circulant est plus importante que la normale. Khi thầy nói cái hình ảnh này á, là sao mà bình thường thì chúng ta có biết là ở trẻ em nó có một số trẻ cái hematocrit của nó rất là cao, rất là máu và rất là đặc và quấn và tạo đến một cái hình ảnh đây cho máu và lưu thông bình thường lúc nào thôi cũng có thể cho ra cái hình ảnh tăng tỷ trọng như vậy. Et ça, hyperdense, ce sont des mucocèles où il y a aussi beaucoup de protéines. Và hai cái tổn thương hình này là những cái u dày mucocèle thì nó cũng có đặc điểm là do protein. Donc avec les densités, c'est pas suffisant. On ne peut pas en faire le diagnostic seulement avec la densité. Pas possible. Như vậy thì qua cái ví dụ trên đây thì các chúng ta thấy là rất nhiều cái tổn thương khác nhau có thể cho hình ảnh tăng tỷ trọng cho nên chỉ với phân tích về tỷ trọng thì chúng ta chưa thể nói về bản chất hay là chẩn đoán cái tổn thương được. On observe les hyperdensités, mais on a aussi la lecture de la topographie, de la morphologie et du nombre. Như vậy thì ngoài cái phân tích về lần độ tức là mình nói là hình ảnh tăng tỷ trọng, bên cạnh đó mình còn phải kèm theo phân tích các cái yếu tố là về vị trí của tổn thương, về hình thái của tổn thương và về số lượng của tổn thương. Et quand on a un peu d'expérience, eh bien, on sait que ça c'est la topographie d'un hématome profond et ça d'un méningiome. Vous voyez. Khi chúng ta học nhiều hơn, kiến thức của chúng ta có nhiều kinh nghiệm hơn thì sau này khi chúng ta gặp các cái hình ảnh chúng ta sẽ biết rõ cái hình này là một cái vị trí điển hình của một cái cổ não tù và cái này là vị trí điển hình của một cái u mang não. Donc, dans le compte rendu, vous écrivez hyperdensité, mais telle topographie, telle forme, unique ou multiple. Như vậy trong cái kiểu trả lời kết quả trên các lớp quyết định sau nào của mình thì chúng ta phải mô tả tổn thương là tăng tỷ trọng, đồng thời mô tả vị trí của tổn thương, hình thái của tổn thương và số lượng của tổn thương.
Ça, ce sont les signes directs de la lésion elle-même. Các dấu hiệu trực tiếp của tổn thương. Et après, dans le compte rendu, vous décrivez les conséquences et le refoulement des ventricules. Và các cái dấu hiệu gián tiếp của tổn thương giống như là nhiều khối, các cái cấu trúc lân cần bị đè đẩy như thế nào. Vous voyez, ici, une dilatation des ventricules par blocage. Và các cái hệ thống não thất do tắc nghẽn cái đường lưu không dịch não tủy. Hypertension intracrânienne. Tăng tỉ trọng ở nội sọ, tăng áp lực nội sọ. Vous voyez donc que la densité n'est qu'une petite partie de l'information. Như vậy thì chỉ mới cái yếu tố là tăng tỉ trọng chỉ là một phần nhỏ để mà đánh giá cái tổn thương thôi. Et ensuite, vous corrélez ça à la clinique. Và sau đó thì chúng ta sẽ đối chiếu với con nhiều cái hình ảnh của tổn thương với là dữ liệu lâm sàng của bệnh nhân. Et vous faites une conclusion, c'est une tumeur, c'est une sclérose en plaques, c'est une pathologie. Dans cet ordre-là. Và tập hợp tất cả những cái yếu tố đó lại thì chúng ta sẽ đưa vào con kết luận chẩn đoán là một cái u não hay là sơ tử rạn hay là tổn thương gì khác. Voir ça, c'est nécessairement faire une fenêtre large, c'est indispensable. Thứ nhất là cái điều đầu tiên chúng ta nói là cái hình ảnh tăng tỉ trọng hay là bối hóa thì cái việc chỉnh cửa sổ rộng để thấy được cái hình ảnh bối hóa là một cái điều quan trọng không thể thiếu được. Pas de problème, c'est sûrement une calcification. Đi đến cái hình ảnh cửa sổ rộng này chúng ta có thể nói được chắc chắn là cái tăng tỉ trọng này không phải là do cái gì nhưng mà là thành phần bối hóa. Tout ça sont donc des protéines. Tất cả những cái này đều là cái dòng protein. C'est de la même hyperdensité pour un hématome profond, un hématome extramural ou une hémorragie ménagère. Chúng ta thấy là dù là hình ảnh xuất hiện của một cái khối não tù ở sâu ở vùng nhân sản trung ương hay là khối não tù ở ngoài não tử hay là máu ở trong cái xuất hiện tự nhiên thì đều là hình ảnh tăng tỉ trọng như nhau. Vous comprenez que pour l'hémorragie ménagère, il faut qu'il y ait des caillots sanguins, sinon ça n'est pas hyperdense. Như vậy thì chứng tỏ là trong những cái xuất hiện sau khi cái mình tăng tỉ trọng mà mình thấy đó là phải là cái máu lưu thông bình thường hay là cái máu bị đóng lại. Parfois, c'est peu hyperdense. Một số trường hợp khác thì cái tổn thương nó ít tăng tỉ trọng hơn. Vous voyez, ici, si vous faites une fenêtre large, vous voyez rien du tout. Ở đây nếu mà chúng ta để cửa sổ rộng thì hầu như chúng ta không thấy gì rõ lắm về tổn thương. Et là, vous avez des hyperdensités qui sont hétérogènes et faibles. C'est quand même des caillots. Nhưng mà khi chúng ta chỉnh cửa sổ hẹp lại thì chúng ta mới phát hiện ra được là cái tổn thương này cấu trúc của nó không đồng nhất, và bên trong cái không đồng nhất đó có những cái vùng tăng tỉ trọng kín đáo, và cái tăng tỉ trọng kín đáo này cũng chính là những cái cục máu đông. Vous voyez la correspondance en IRM, là c'est plus évident. Và cái điều này được khẳng định lại trên cái ảnh tổng hợp từ kiểu sống T2 sao chúng ta thấy có cái hình ảnh giảm tín hiệu của xuất huyết. Donc les hyperdensités sont faibles quand le patient est sous anticoagulant, c'est normal. Một đặc điểm cần lưu ý là cái cục máu đông nào cái hình ảnh tăng tỉ trọng nó sẽ kín đáo, nó sẽ có thấy hơn ở những bệnh nhân mà sử dụng thuốc chống đông heparin. Vous voyez, ça peut être une cause d'erreur. Patients sous anticoagulants font souvent des hématomes intracérébraux, mais l'hématome est faible, la densité est faible. Và đây là một cái đặc điểm cần lưu ý để tránh nhầm lẫn trong chẩn đoán. Tại vì một bệnh nhân mà sử dụng thuốc chống đông ấy, thì họ sẽ có nguy cơ nhiễm chảy máu, và cái cục máu đông và cái ổ xuất huyết đó do cái sử dụng heparin thì nó lại chảy nhưng mà nó lại không bị đông lại, và vì không bị đông lại cho nên nó lại cái hình ảnh nó sẽ biểu hiện ra nó là ít tăng tỉ trọng. Cho nên là có một sự liên hệ là heparin gây nhiễm xuất huyết nhưng mà xuất huyết đó là tăng tỉ trọng kín đáo. Một điều cần lưu ý để tránh bỏ sót lúc chẩn đoán. Et vous voyez qu'il y a un niveau horizontal. Và ở đây nhìn kỹ thì cả anh chị sẽ thấy có một mức 5 ngàn.
Parce que ce n'est pas un vrai caillot comme d'habitude, c'est un liquide très sanglant et les hématies se mettent en bas. Tại vì nó không phải là một cục máu bình thường mà người mà chảy máu ra thì nó sẽ có cục, nó sẽ bị đông lại, nhưng mà ở người sử dụng heparin khác thì nó sẽ là một cái chảy máu nhưng mà nó không đông, mà nó sẽ tạo thành một cái sự nặng động của cái phần huyết máu lọt về huyết tương ở trên và cái thành phần huyết trên đường đi cho nên máu cái hạt trong mức 5 gram máu. Même chose, vous voyez, à 6 jours, le caillot sanguin va se résorber. Tương tự nếu mà một cục máu đông mà nó cũ hơn với khoảng 6 ngày thì nó sẽ bị hấp thu cho nên cái này thì tăng tỷ trọng nó cũng sẽ dài hơn. Il va se résorber de la périphérie vers le centre. Vous voyez? Oui. Khi một cục máu đông bị hấp thu thì nó sẽ bị lại hấp thu từ ngoài đi hướng về trung tâm. Donc, ça sont des images typiques d'hyperdensité par hématome. Đây là những cái hình ảnh điển hình của phổi máu đông. Et plus tard, l'hématome peut être isodense. Il était hyper, il va devenir hypo, un moment iso. Và theo cái tiến trình của máu đông khi tăng lâu lúc mới cái thì nó sẽ tăng tỷ trọng, nhưng mà theo thời gian thì nó sẽ trở nên là đông tỷ trọng, sau đó là giảm tỷ trọng. Oui, c'est une cause d'erreur. On peut dire là-dessus, oh, tumeur, ou autre chose. Và do cái sự thay đổi tỷ trọng đó có thể gây cho chúng ta nhầm lẫn trong chẩn đoán. Ví dụ khi thấy hình ảnh tổn thương giảm tỷ trọng như vậy, chúng ta lại loại có ngay cái suy nghĩ là tổn thương sốt huyết và chúng ta lại mô tả như là khối u não chẳng hạn. La clinique n'est pas toujours typique. Và đặc biệt là nhiều trường hợp các cái lâm sàng của bệnh nhân đôi khi lại không rõ ràng những cái chúng ta chẩn đoán. Le patient ne dit pas qu'il y a 15 jours, il a eu mal à la tête. Bệnh nhân không khai thì chúng ta là cách đây 15 ngày hoặc là bị đột quỵ nó đau nhiều rồi. Et il est hospitalisé pour une hypertension intracrânienne. Và bệnh nhân họ vào viện là vì tình trạng tăng huyết áp. Il faut injecter. Thì trong lúc nặng hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục. Parce que là, vous avez une fixation de l'iode sur la bordure, sur le cerveau normal, autour de l'hématome. Và khi tiếp tục thì chúng ta sẽ có một cái viên ngậm thuốc. Cái viên này là cái nhu mô não bình thường ở ngoài vi khuẩn phổi máu mù. Évidemment, ce n'est pas l'hématome qui fixe l'iode, c'est le cerveau léger autour de l'hématome qui fixe l'iode. Bạn chỉ đơn nhầm lẫn là cái phổi máu mù này là ngậm thuốc, mà cái viên ngậm thuốc chính là cái nhu mô não xung quanh cái phổi máu mù nó bị tổn thương, nó bị ảnh hưởng, cho nên là nó bị ngậm thuốc. Même chose, vous voyez une image, on dit en cocarde. Thêm một ví dụ khác, cái hình ảnh này chúng ta nói là hình ảnh cocarde. Ça, c'est l'ancien hématome. Đây là phổi máu mù mù. Et ça, c'est la fixation autour. Và đây là cái hình ảnh ngậm thuốc xung quanh ngoài vi phổi máu mù. Et entre les deux, c'est l'hématome qui est devenu hypodense. Và giữa Comme hai à côté. và giữa hai cái cấu trúc này là cái phổi máu mù nó trở nên là hấp thu dần giảm tỷ trọng. Une image en cocarde, c'est toujours un hématome. Une tumeur ne donne pas ça. Một cái hình có tỏ dạng cocarde tức là tăng ngậm thuốc và khi tăng cái giảm thì nó là luôn luôn là một cái phổi máu mù. Cái một cái phổi u nó cho hình ảnh cocarde như vậy. Donc, vous voyez, hématome typique, pas de problème. Il y a des hématomes atypiques. Những cái trường hợp phổi máu mù điển hình như vậy thì dễ chẩn đoán, nhưng mà vẫn bên cạnh đó có những phổi máu mù không điển hình. Même chose, vous voyez, des hyperdensités. Tương tự cái hình ảnh tăng tỷ trọng này cũng là thuộc phổi đông. Ce qu'on appelle le signe de la corde, c'est un caillot qui est dans l'artère. Chúng ta gọi những điều này là những điều liên thân, tức là cục máu đông ở trong động mạch màng giữa và tạo thành một cái nhăn dài như vậy. Un caillot dans l'artère sylvienne ou même un caillot dans des branches périphériques. Đây là cục máu đông ở trong nhánh chính của động mạch màng giữa, còn đây là các cái nhánh
xa hơn của động mạch nặng nhựa. Dans un infarctus cérébral, c'est un bon signe de thrombose d'une artère. Thì đây là cái chúng tôi thấy được cái nguyên nhân, tức là vùng màu đỏ mạch trắng nhìn nhận động mạch, trong cơ thể người họ gọi là cái vô màu nào không vùng không bộ của cái động mạch này. Vous êtes sûr que ce n'est pas une tumeur? Une tumeur, on n'a pas ça. Và cái này hình ảnh này chúng ta có thể nói chắc chắn đây là vô màu nào, tại vì một người còn uống hay là người còn tương tác thì nó cho cái này được như vậy. Certaines tumeurs sont hyperdenses, Một số khối u thì là cho hình ảnh tăng tùy trọng, en particulier les méningiomes. đặc biệt là các cái u măng não. Donc, c'est mixte, ça peut être un petit peu calcifié ou bien beaucoup de cellules. Cái hình ảnh tăng tùy trọng nó là sự hỗn hợp của hai cái cơ chế. Cái thứ nhất đó là cái mối hóa và cái thứ hai là cái dòng protein. Donc, les tumeurs qui ont beaucoup de cellules, ce sont méningiomes, lymphomes, méduloblastome. Beaucoup de cellules. Và khi chúng ta nói về các cái khối u nào nó có cái đặc biệt về dòng tế bào, nhiều tế bào thì chúng ta sẽ có ba loại. Thứ nhất là u măng não, thứ hai là lymphoma, thứ ba là u nguyên tắc tủy sống. Beaucoup de cellules, beaucoup de protéines, hyperdenses. Vậy là cái cơ chế là dòng tế bào thì dòng protein và dòng protein thì sẽ cho hình ảnh là tăng tủy trọng. On a aussi la morphologie, l'homogénéité, le nombre, tous les autres arguments aussi. Và cái giống như mà chúng ta nói hồi nãy đó là cái tăng tỉ trọng là chưa đủ để chẩn đoán, thì bên cạnh đó là chúng ta phải phân tích lên là vị trí cái hình thái từ bờ tính chất đông nhất của tổn thương. Donc si on injecte, fixation, un lymphome fixe, et Nếu donc, mà chúng ta tiếp thuốc thì một cái khối u măng não thì sẽ được thuộc màng đông nhất, tương tự đối với lymphoma não và được thuộc màng đông nhất. vous voyez, un méduloblastome, c'est beaucoup de cellules. Thì cái nặng ở đây là u măng thì sống có rất là dày đặc các cái tế bào. Ça fait la différence entre un méduloblastome et un épanimome. Và cái đặc biệt là dòng tế bào này của u nguyên tắc tủy sống sẽ giúp chúng ta phân biệt với lại là u dưới màng nội tủy, cái không cái u. Chez l'enfant, méduloblastome ou épanimome, déjà en scanner, maintenant on fait des IRM, et déjà en scanner, hyperdensité égale méduloblastome. Đối với trẻ em thì chúng ta có thể gặp là u nguyên tắc tủy hay là u dưới màng nội tủy, nhưng và tất nhiên là chúng ta hay chụp cộng hưởng từ, nhưng mà ngay cả trên ảnh các loại cái tính thì chúng ta đã có cái gợi ý chẩn đoán rồi. Tức là nếu một tổn thương tăng tỉ trọng thì chúng ta sẽ như vậy là cái u nguyên tắc tủy. Vous voyez l'hématocrit élevé. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái gì tiếp theo là cái hematocrit cao. Chez l'enfant déshydraté, le sang circulant est hyperdense. Nhưng cái đứa trẻ nó có cái độ máu cái hematocrit cao thì cái dòng chảy máu trong đó lưu thông chúng ta sẽ thấy ra nó tăng tỉ trọng. Dans cet exemple, c'était une malformation artério-veineuse, c'est que du sang circulant, très spontanément hyperdense. Và cái hình ảnh này ở đây ta đang hình ảnh cái dòng ở đây là một cái dị dạng động thực mạch. Và cái hình ảnh này mặc dù chưa chính xác nhưng mà cái dòng máu nó lưu thông trong cái bụi dị dạng động thực mạch này là đã cho ra cái hình ảnh là tăng tỉ trọng tự nhiên được đến rồi. Đây là máu lưu thông ở bên trong đó. Donc, si on injecte, pas de problème. Và nếu chúng ta tiếp tục cái can thiệp thì rõ hơn. Et dernière chose, beaucoup de protéines dans les glucosèmes. Và cái cơ chế cuối cùng chúng ta nói là cái dòng protein là các cái u dây. Glucosèle frontal, U dây không cả. extracérébral, extra-venant du cerveau. Thì cái u dây không cả này là một cái tổn thương ngoài trục. Et là, les kystes colloïdes. Đây là một cái tổn thương nang keo. C'est un diagnostic très facile. Quand on connaît la topographie, la morphologie et l'hyperdensité, on fait le diagnostic. Thì cái tổn thương này chúng ta rất là dễ để chẩn đoán
Donc je répète, calcification, fenêtre large, pas de problème, le diagnostic est fait. Như vậy thì tóm tắt lại những cái hình ảnh về năng tình trạng vô tuyến là bối rối, khi bối rối chúng ta sẽ chẩn đoán dễ dàng khi mà đến được dịch của sổ rồng. Et après tout ça, beaucoup de protéines. Cái phần còn lại các cái tổn thương á, nó sẽ do protein thì do hình ảnh năng tình trạng. Les isodensité, Bây giờ chúng ta nói sang phần là đông tủy trọng gros problème. là một cái vấn đề nữa nó khó hơn. Parce que vous dites scanner normal. Tại vì khi mà chúng một cái tổn thương ở đông tủy trọng á, thì sẽ dễ gây cho chúng ta nhầm lẫn, chúng ta sẽ bị kết quả là cái nặng CT sọ não bình thường. Et c'est à cause de ça que le scanner pour le cerveau, c'est terminé. Maintenant, c'est l'IRM. Và cũng vì lý do nhưng mà những cái tổn thương cũng rất nhiều tổn thương mà đông tủy trọng mình không có nào mà gây nhầm lẫn sai sót trong chẩn đoán. Cho nên đây là cái lý do chính để mà cái nặng cái công tác lập cái chỉnh trình đóng sọ não bây giờ chúng ta đã bỏ rất là nhiều rồi, gần như là bỏ. Il reste une indication du scanner, ce sont les traumatismes crâniens. Và một cái chỉ định duy nhất còn sót lại về chúng ta sử dụng các lập cái chỉnh sọ não đó là trong trường hợp chấn thương. Et toutes les autres pathologies, suspicion de tumeur, d'infarctus, de sclérose en plaques, etc., le scanner, c'est terminé. Và như vậy là ngoài cái chấn thương ra chúng ta có chỉ định chụp, còn lại tất cả các bệnh bệnh lý khác như là u não, viêm, xương cứng, rát, nhồi máu thì những cái đó đều là phải chỉ định tổng đầu tư. Heureusement que les IRM se développent parce que c'est beaucoup plus informatique, évidemment. Thật là rất là may mắn tại vì máy tổng đầu tư các cái thế hệ càng ngày càng phát triển và những cái nội dung mới nó giúp cho chúng ta rất là nhiều thông tin hữu ích để chẩn đoán. Many problems. Est-ce que c'est une sclérose en plaques? Chúng ta có một cái nặng CT sọ đây và các cái vấn đề đặt ra là đây có phải là sơ cứng rải rác hay không? Scanner sans ou avec injection normale. Liệu rằng đây cái nặng các lớp đều hay là sau cái phẫu thuật đều bình thường. Alors, gros problème. Chúng ta thấy tại sao là cái chỉ bình thường nên thay vì trong học. Tại vì bình thường bên CT nhưng mà khi chuyển sang chuyển tổng tư thì rất là nhiều vấn đề, nhiều tổn thương. Parce que les plaques de sclérose en plaques sont isolantes. Vì những cái mảng mà sơ cứng thì nó cho hình ảnh là đông tủy trọng trên CT. Alors qu'en IRM, proton hydrogène, ça marche très bien. Trong khi đó là cái hình ảnh tổng tư là cho một cái tổn thương phản hiện như lúc nào có cái tổn thương rất là tốt. Quand on a vu ça, on arrête de faire du scanner, c'est plus possible. Và vì một những cái lý do như vậy là chúng ta đã dừng hẳn việc chụp CT sọ cho cả cái bệnh lý mà chưa chụp gốc. Je répète, scanner égale traumatisme crânien et c'est tout. Và thầy nhắc lại là các loại cái chỉnh sọ nào đồng nghĩa với là bối cảnh chấn thương sọ não, ngoài ra thì không còn gì khác được. Si on fait du scanner, il faut se méfier des tumeurs. Khi chúng ta nhìn cái hình ảnh CT này chúng ta phải nghĩ xem có thử có phải là sọ khối u, tổn thương u hay không. Voilà, scanner sans injection, CT sọ không tiết thuốc, normal. bình thường, Oui, non. bình thường không cả gì. On n'injecte pas toujours. Si vous ne décidez pas d'injecter, Tại vì không phải lúc nào mình cũng tiêm. Mà nếu như cái nặng tự tiêm mà bình thường thì mình sẽ chỉ định tiêm. Nhưng mà trường hợp này mình đã tiêm. ça veut dire scanner normal, clinique, coûteuse, absolument injecté. Và cái trường hợp này tại sao mình tiêm thuốc? Tại vì CT không thuốc bình thường nhưng mà lâm sàng lại có nhiều điểm nghi ngờ không phù hợp cho nên là phải thực hiện tiêm thuốc. Ce sont des localisations multiples de lymphome. Và đây là một cái tổn thương là lymphoma não. Tous les lymphomes sont pas hyperdenses. Tất cả những cái hình ảnh những cái lymphoma đều tăng tủy trọng. Scanner normal, plus c'est normal et plus il faut injecter. Như vậy thì thầy nói là CT sọ được tiêm mà càng bình thường cho nên là càng phải tiếp tục.
l'urbanisme, il y a un problème, c'est des grosses substances grises. Một cái vấn đề thứ ba nữa là trên hình ảnh CT6 của bệnh nhân có chấn thương á, thì chúng ta phải để ý xem thử có cái dấu hiệu là hình ảnh là dây chất xám hay không. On n'a pas le droit d'avoir une substance grise épaisse. Vous voyez? Không có một cái lý do gì mà chúng ta lại có một cái hình ảnh mà cái vỏ nám nó là làm được tầng vào trong này như vậy, cái tất cả những chất xám ăn bị trong trên CT á, mà chỉ được viên theo như vậy thôi. Đây nó lan vào tầng trong này. Conduite à tenir, Thường xử lý là các chị sẽ làm như tiếp theo, faut injecter. phải bên cạnh tiêm thuốc. Faut injecter. Vous voyez? On n'injecte pas beaucoup les traumatismes. Traumatisme crânien, scanner, ça suffit. Mais si vous voyez une substance grise épaisse, il faut absolument injecter. Et vous verrez ça. C'est un hématome sous-dural. Thông thường là khi chúng ta chụp CT sọ não thì ra chấn thương thì chúng ta không tiêm thuốc, nhưng mà trong những một số trường hợp đặc biệt và những các chấn thương chúng ta thấy hình ảnh vỏ não dày như vậy thì đặc biệt là cần thiết để mà làm nổi bật ra cái tổn thương làm như thế nào và cái cột nó tụ nhiều năm tới. Là-dessus, le neurochirurgien n'a pas envie d'opérer. C'est pas évident. Tại vì cái cột nó tụ này là nếu mà ở những cái giai đoạn mà không phải sợ thì nó sẽ đông tỉ trọng và nó gây một cái nạn nhân lận để chúng ta không tiêm. Alors que là, c'est évidemment à opérer. Thì trong cái đó thì chúng ta tiếp tục chúng ta chẩn đoán được là máu tụ nhiều năm từ với cái mức độ như vậy thì bây giờ đây là phải chỉ định phẫu thuật ngay. Donc c'est rare, c'est peut-être un trauma sur 30. Un traumatisme sur 30 traumatismes. Thì không phải là chúng ta hay gặp cái hình ảnh này nhiều và tỷ lệ của nó là khoảng 1 trên 30 trường hợp. Mais c'est important. Nhưng mà rất là quan trọng vì các chị thấy là thái độ xử lý của nó khác hẳn cái này phải có chỉ định phẫu thuật. Problème, Có bình thường không? Vấn đề gì ở đây? hypertension intracrânienne majeure. Bệnh nhân lâm sàng có một chúng ta gặp được nội sọ. Après injection, on voit bien la partie extracérébrale et la partie intracérébrale. Sau khi tiêm thuốc thì chúng ta thấy rõ hơn cái tổn thương là ngoài não ở đây và cái ngoài não bên trong như vậy. Là, le chirurgien n'opère pas beaucoup, c'est pas, il n'est pas sûr. Là, il faut évidemment opérer en extrême urgence. Thì cái hình ảnh này chúng ta thấy có cái hiệu phẫu thôi nhưng mà không biết là vì lý do gì và làm sao để xử lý. Nhưng mà sau khi tiêm thì chúng ta thấy rõ ra một cái cột một tụ giữa nó cứng và đa này gây hiệu rõ rệt rất là lớn và cái này đã có chỉ định ra phẫu thuật khẩn cấp. Donc les grosses substances grises, c'est souvent du cerveau et d'hématomes pas très denses. Như vậy là ví dụ như mà dây vào não là chúng ta sẽ thấy một cái hình ảnh là đông đông tỉ trọng nó rất là dài làm được vào đây thì cái hình ảnh đó là sẽ có một cái mức đạo thì đa đầy đa theo là một cái cột nó ở ngoài đi. Les problèmes vasculaires. Donc, Chúng ta sẽ nói về cái mạch máu. là, c'est très important de faire des fenêtres très étroites. Một điều rất quan trọng là chúng ta phải chỉnh cửa sổ rất hẹp Et des reconstructions. và tái tạo. Normal, Các chị thấy bình thường không? isodance. Và đông tỉ trọng bình thường. Si je vous le montre, c'est que ça n'est pas normal. Đây sẽ cho chúng ta thấy là nó không bình thường. Fenêtre très étroite, Chỉnh cửa sổ hẹp thôi. c'est difficile. C'est difficile. Il faut rechercher des petites isohypodensité. Nói chung là chỉnh cửa sổ hẹp nhưng mà vẫn khó để tìm kiếm những cái tổn thương giảm tỉ trọng rất là kiểu nào.
difficile. Parce que quand on regarde bien, vous voyez, ceci est plus dense que cela. Vous voyez, normalement, on doit voir ici la substance grise. Vous voyez, la grise, c'est un peu plus dense que la blanche. Et là, vous voyez pas bien, vous voyez, les deux côtés. Là, c'est isodense. Thì đây là một cái tổn thương mà tôi nghĩ là do nó, nhưng mà khi chúng ta xem như thế này là các loại cái tính sớm khoảng 6 giờ, dù là chỉnh cửa sổ rất là hẹp nhưng mà tổn thương nó rất là kín đáo. Chúng ta có thể có hồ chẩn đoán được chúng ta so sánh cái tỷ trọng của cái phân phi đào và cái viên vỏ nạp chất xạ của hai bên và câu hai bên ở đây, thì chúng ta khi so sánh bên này thì bên này là hơi giảm tỷ trọng nhẹ kín đáo. C'est un problème parce que les patients arrivent maintenant rapidement à l'hôpital, 3 heures, 4 heures, 2 heures après l'infarctus. Et on a un scanner quasi normal. Như vậy thì khi mà một bệnh nhân mà xuất hiện một triệu chứng lâm sàng kiểu phương chính của tủ bột bột thì chúng ta mang đến bệnh viện khoảng 2 giờ, 3 giờ chụp CT trong khoảng thời gian đó thì hầu như là các loại bệnh bình thường. Ça veut dire que les infarctus, les suspicions d'infarctus cérébraux doivent être étudiés en IRM, c'est évident. Il faut dire ça. Và vì cái lý do là cái nặng CT của nhồi máu não trong giai đoạn sớm gần như là luôn luôn bình thường, cho nên là để khảo sát nhồi máu não sớm chúng ta phải chụp cầu vồng từ. Donc j'insiste, une fenêtre très étroite. Như vậy thầy nhấn mạnh là trong nữa là cần khảo sát tổn thương ở trên cửa sổ hẹp. Vous voyez, c'est pas facile, hein? Thầy nhấn mạnh là CT không dễ, không khó, mà không dễ để chẩn đoán nhồi máu não. Il faut être très expérimenté pour voir une hypodensité. Trong nhìn rất là kỹ và đầu chỉ hai bên chúng ta có thể phát hiện một cái tổn thương giảm tỷ trọng nhỏ so với đối bên ở đây, là còn không giảm tỷ trọng ở đây. Un infarctus, c'est hypodense ou isodense par rapport à la substance grise. Một cái tổn thương cho máu thì nó sẽ đông tỷ trọng và hơi giảm tỷ trọng nhẹ so với chất xạ bình thường. Le même malade en IRM, c'est évident. Cái viên nặng này rất là khó chẩn đoán là đến các loại bệnh, nhưng mà khi mà chụp cộng từ thì rất là dễ. Évident. Rõ ràng. C'est très facile. En diffusion, on ne fait pas d'erreur. Đến triệu chứng phân tán một cộng từ chúng ta không có chẩn đoán sai với cái nhồi máu não này. Premier jour, le patient arrive rapidement à l'hôpital, 3 heures, 4 heures, 6 heures après l'hémiplégie. Một cái bệnh nhân xuất hiện thì lâm sàng là liền nửa người thì thật là họ đến bệnh viện rất là sớm, khoảng trong từ giờ, từ 2 giờ, từ 3, từ 4 giờ hàng chụp CT sò. C'est pas facile à lire non plus. C'est une fenêtre très étroite. Vẫn là khó chẩn đoán tổn thương ở đâu mặc dù chúng ta đã chỉnh cửa sổ hẹp. Difficile, hein? Nhưng mà sau khi chụp lại một ngày thì tổn thương là rõ. Vậy thì cái CT rất khó. A posteriori, vous voyez, on a la densité normale de la grise, et là, il n'y a pas de substance grise. Mặc dù rất là khó, nhưng mà sau khi chúng ta nhìn bên này, chúng ta hồi chỉ lại thì chúng ta thấy cái phía bên này là một có cái riêng tăng tỷ trọng của chất xạ, nhưng mà phía bên này là không có nữa rồi. Vous comparez tout ça avec tout ça. Chúng ta sẽ so sánh và đối chiếu cái vùng này bên phải và bên trái. Donc, il y a la clinique. Si le patient a une hémiplégie d'un côté, on regarde avec attention l'autre côté. Đồng thời chúng ta kết hợp với lâm sàng là bệnh nhân đang liền nửa người thì bên phải thì chúng ta nhìn kỹ hơn cái vùng bên trái. Vous comprenez pourquoi Chúng ta hiểu lý do tại sao. un infarctus égale IRM. C'est maintenant une évidence. Thì qua những cái ví dụ như
Thì nay chúng ta hiểu được là những chuẩn đoán cái vô màu nào sớm ạ. Surtout que se développent des traitements par thrombolyse intraveineuse ou intra-artérielle. Đặc biệt là khi mà ngày nay các cái kỹ thuật mà điều trị vô màu não bằng các cái chữa trị một việc bằng đường động mạch ngay là phát triển thì cái yêu cầu về việc chẩn đoán sớm về vô màu não là càng phải đặt ra quan trọng hơn nữa, cho nên là phải có đầu tư. Premier jour, deuxième jour. Ngày đầu tiên khi nó xuất hiện dấu hiệu lâm sàng, ngày là chụp ngày thứ hai khi xuất hiện dấu hiệu lâm sàng. Et si on compare ça et ça, là il y a une flèche, c'est plus facile, mais vous voyez, on n'a pas le même. Et après, c'est ça le lendemain. Thì đây chúng ta bảo này là con đọc lên là hơi dễ, nhưng mà nếu không thì chúng ta phải nhìn rất là kỹ cho sẵn đối chiếu các cái rạn phù nào, các cái để trong tất cả hai bên thì chúng ta có thể thấy công tư kỹ đạo ở đây và trở nên rất là rõ ở ngay lúc sau. C'est très difficile, c'est possible, mais c'est très difficile. Nhưng mà đúng là nếu mà ngày đầu tiên chúng ta chưa xem cái này, mà ngày đầu tiên nhìn cái này thì vẫn rất là khó. Vous voyez, les iso-densités de l'infarctus, ça existe. Thì các cái tổn thương vô màu não trong tủy tròng thì nó nhiều nhiều như vậy. Et après, plus tard, ce que les gens américains appellent le fogging effect. Chúng ta sẽ nói một bên tiếp theo các cái nhồi máu ta bị màu não là cái hiệu sương mù. C'est pas le même problème, pas le même problème que précédemment. Cái hiệu sương mù này nó cũng gây ra một cái tình trạng đông tủy tròng, nhưng mà cái cơ chế nó khác cái đông tủy tròng của màu não này chúng ta nói đây. C'est que 5 jours à 10 jours après l'infarctus était hypo et devient hyper par les macrophages. Thì khoảng ngày từ 5 đến ngày thứ 10 sau khi xuất hiện cái nhồi máu não thì cái ổ bụng nhồi máu đó nó sẽ tăng tỉ, trở nên là từ giảm tỉ trọng đến cái đâu nó sẽ tăng tỉ trọng lên và trở nên là đông tỉ trọng như thế nào là tăng hiệu sương mù do cái hiệu ứng là đa thực bào. Conséquence, scanner normal 5 à 10 jours après le début des signes cliniques, scanner normal égale injection. Và cái hậu quả của cái việc là đa thực bào làm cho cái tăng tỉ trọng của cái tổn thương nhồi máu đó là cái nặng CT6 chúng ta là một lần nữa không thích là bình thường, nhưng mà bình thường như vậy thì đồng nghĩa là chúng ta phải tiêm thuốc. Donc, accident vasculaire il y a 9 jours, Một bệnh nhân là có biểu hiện là tai biến mạch máu não ở ngày thứ 9 normal, thì thấy CT6 cũng không thấy tổn thương gì rõ ràng. pas normal parce que je vous le montre, mais c'est difficile. Thầy nói là chắc chắn là không bình thường, và vì thầy đã nói là thầy đưa cái nhân đi ra thì chúng ta thấy may nó bất thường rồi. Nhưng mà Où est l'infarctus? mà biết là bất thường mà, nhưng mà chỉ vào đó ra được ở vùng nào không? Injection. Đấy, thì khi đó chúng ta phải tiêm thuốc thì tổn thương nó mới được bộc lộ ra. C'est impossible sans injection. Như vậy là hầu như là gần như là không thể, không có khả năng chẩn đoán được để chúng ta được CT6 không thuốc. Cái tổn thương này thì chính là Pendant 3, 4, 5 jours, ça a été hypodense. Les macrophages ont travaillé, c'est devenu isodense, beaucoup de protéines, plus de protéines. như vậy thì cái tổn thương nhồi máu nó có ngay từ 3 đến 4 nó cũng công nhận tỉ trọng, nhưng mà sau đó những ngày tiếp theo khi do cái hoạt động đạt được bao thì do protein lên nó sẽ trở nên là tăng tỉ trọng đông tỉ trọng trở lại như thế nào nguyên nhân lần lần đó. Scanner normal 5 à 10 jours après l'accident égale injection. Như vậy thì nếu mà chúng ta không có cộng tư thì một cái nặng CT6 từ tuần ngày từ 5 từ 10 sau khi xuất hiện lâm sàng và hình ảnh bình thường thì đồng nghĩa là chúng ta phải tiêm thuốc. C'est une ischémie vertébro-basilaire, les deux thalamus plus la cérébrale postérieure. Đây là một cái nhồi máu não của hệ động mạch cạnh sống lên. Chúng ta thấy tổn thương nhồi máu ở đôi thì hai bên và vùng tưới máu của động mạch não sau bên trái. Où est l'infarctus? Độ cạnh thì nhồi máu não ở đâu, vùng nhồi máu ở đâu. Compte rendu, scanner normal. Bác sĩ này thì đã trả lời là
c'était un petit peu étonnant. Et parce qu'on a vu ça, là on voit. Et si on n'a pas pu lire, on ne voit pas. Khi mà chúng ta tiếp tục sống, chúng ta lên nhìn lại cái mặt thực tế và khi chúng ta nói một vài thời gian thì nằm ở đây. Nhưng mà nếu mà chưa tin cái này không, chúng ta cũng rất là khó nói. Oui, c'est pas tout à fait la même chose. Nhưng mà đúng là khi chúng ta đối chiếu với cái vùng trần và đối đến thì chúng ta thấy nó không hoàn toàn giống nhau. Répète, infarctus 5e, même 3, 4e à 10e jour égale injection. Như vậy thì cái giai đoạn không chỉ là 5 ngày, 10 ngày, đôi khi cả đều trong cái trọng nó sẽ xuất hiện từ ngày thứ 3. Territoire de l'artère cérébrale postérieure. Đây là vùng tủy máu của động mạch não sau. Où est l'infarctus? Do não ở đâu cả chi? Peut-être là. Difficile. Đây là ở đấy. Đây là đâu? Ah oui. Mais là, on voit une fixation intense parce que les macrophages élèvent la densité et en plus ouvrent la barrière hémato-encéphalique. Như vậy thì khi chúng ta tiếp thụ thì chúng ta thấy cái vùng của nó thụ rất là nặng ở đây. Khi cái cơ chế của cái đài thực bao thì rất là nó do protein cho nên là nó làm tăng cái trọng lượng tim. Đây là cái tình trạng là hiệu ứng môn của chúng ta nói nãy giờ. Cái tình trạng thứ hai là cái sự hoạt động của đài thực bao nó sẽ gây ra tình trạng mở cái hang răng máu não, nó làm vỡ hang răng máu não và nó làm cho cái vùng cổ của nó nó sẽ nhắm xuống. Quand la morphologie est typique d'un territoire artériel, ça va. Sinon, on se pose des questions, on dit tumeur. Như vậy khi mà cái vùng nhồi máu mà nó ngập xuống rất là nặng như thế này, nếu cái vùng này mà nó có cái hình thái của một cái theo một cái vùng phân bố của động mạch, từ máu của vùng động mạch thì cái vùng động mạch từ đây đến đây nó ngắm theo một cái vùng này thì chúng ta dễ dàng chẩn đoán là nhồi máu nào ở giai đoạn mà có vỡ hang răng máu não đi. Nhưng mà nếu cái ổ nhồi máu này là rất là cố trụ hơn, nếu như vùng này nó ra một cái ổ to nó ngập xuống rất là mạnh thì khi đó chúng ta sẽ dễ chẩn đoán nhầm với một cái tổn thương u. Cái nặng này được gọi là giả u. La clinique n'est pas toujours typique. On n'a pas toujours une hémiplégie franche 10 jours avant. Pas toujours. Une aphasie, des choses difficiles. On dit tumeur. Donc il faut se méfier. Và đặc biệt là khi mà mình đối chiếu lâm sàng của bệnh nhân mà không phải bệnh nhân nào cũng có một cái liệt người đột ngột xuất hiện cách đây 10 ngày, 11 ngày thì cái đó mình có thể dễ dàng chẩn đoán. Nhưng có những cái trường hợp nhiều thân kiến của bệnh nhân họ cũng xuất hiện không đặc hiệu, xuất hiện triệu chứng thứ tư, nên khi đó ra trong cái căn này đặt ra vấn đề chẩn đoán có nhiều tổn thương nhồi máu hay là tổn thương u nữa. Ce qui fait le diagnostic, c'est la morphologie. Vous voyez, une tumeur ne s'arrête pas comme ça, verticalement, net. Nhưng mà đối với cái nặng này thì chúng ta có thể phân biệt về u, là vì một cái tổn thương u thì nó không thể tốt trong cái cơ thôi. Cái đáng nhớ của từ động mạch nào giữa một cách rõ ràng thẳng đường như vậy nó chính xác theo cái vùng phân bổ một cách tuyệt đối như vậy thì u nó không có như này như vậy, và cho nên cái này là một tổn thương máu. Vous voyez, les isodensités est un point faible terrible du scanner. Như vậy là cái nhóm tổn thương mà gây ra cái nặng đông tỉ trọng ở trên chắc là cái tĩnh sau não là một cái vấn đề lớn, gây ra sai sót và nhân tận rất là nhiều khó khăn. On rate les scléroses en plaques, on rate les hématomes sous-duraux, on rate l'infarctus de 10 jours, on passe à côté. Đó, thì nhìn lại nãy giờ cái vấn đề chúng ta không chúng ta đặt thêm một cái nặng CT scan, chúng ta hay gặp chấn thương chẳng hạn thì thật ra là chúng ta đang có khả năng là bỏ sót những cái tổn thương là sơ tử đại não, bỏ sót tổn thương u hay là bỏ sót một cái khối mà cô đông vị trong một ngoan cứng các cái nhồi máu não sớm hay là nhồi máu não ở giai đoạn là nhiều thương u, chúng ta có thể bỏ sót tất cả những cái này trên một cái nặng CT scan nào. Pour la 10e fois, IRM. Cho nên là thầy nhắc lại lần thứ 10 là cộng hưởng từ. Les hypodensités, c'est entre
la densité du cerveau et la densité du liquide cérébrospinal. Vous voyez, l'hypodensité, c'est plus 5, plus 10 unités Armstrong. Thì bây giờ chúng ta sang nói câu thứ ba là các cái cấu trúc là dạng tự động. Thì dạng tự động này có thể là cái nhu não hoặc là các cái thành phần dịch não vị trong não. 4 niveaux. Chúng ta sẽ có 4 mức của cái dạng tự động và density. Oui, donc Eden, liquide, graisse, air. Thì từ không cho đến xuống âm dân, âm độ, âm Australia thì chúng ta sẽ có là phù, dịch não tủy, mỡ và thấp hơn nữa là các cái hơi. L'Éden, c'est entre la substance blanche et le LCR. Cái phù ấy, thì nó sẽ nằm nhiều cái kháng điểm của cái chất trắng và cái dịch não tủy, tức là từ 10 cho đến là khoảng cộng ở đây. C'est normal, c'est du cerveau avec un petit peu trop d'eau. Khi nào bình thường tại vì cái phù này là bản chất là nó là cái như thế nào nhưng mà tự động trề như nước không bình thường. Donc 4 niveaux, Eden, LCR, graisse et air. Đây là một ví dụ bên ngoài của các cái 4 mức độ dạng tự động khác nhau trên CT. Chúng ta có thể thấy thứ nhất là phù não, thứ hai là dịch, đây là con dịch não vị, thứ ba là tự động của mỡ và thứ tư là khí. On peut mesurer la densité par la machine et on a une densité plus 5, plus 10. Ça c'est plus entre 0 et 10 unités Armstrong. Trường hợp phù não, nếu mà chúng ta đo tỷ trọng á, chúng ta có thể sử dụng chức năng đo tỷ trọng bằng máy thì nó sẽ rơi vào khoảng 5, 10. Ça c'est 0 UH. Đây là khoảng 0 HU. Là c'est moins 40 UH, Cái này là âm 40. moins 1000 UH. Và khí là khoảng âm 1000. Mais ça se fait au coup d'œil, on peut mesurer, mais ce n'est pas nécessaire. Chúng ta có thể đo nhưng mà thật ra nhìn mắt thường cũng đã công nghiệp được rồi nên là không nhất thiết, không cần thiết để đo. Donc, Eden, vous voyez, hypodense, la morphologie c'est très important. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích thứ nhất là về phù, của tương phù thì nó sẽ giảm tự trọng rồi nhưng mà cái hình thái, cái vị trí của tổ tương giảm tự trọng đó nó rất là quan trọng. Il faut intégrer la clinique, la densité, la forme, le nombre, les signes indirects, tout ça comme l'interprétation. Thứ thầy nhắc lại một lần nữa là khi mình phân tích một thủ tướng thì mình phải tập hợp tất cả các cái yếu tố. Thứ nhất là triệu chứng lâm sàng, thứ hai là tỷ trọng của thủ tướng, thứ ba là hình thái, thứ tư là vị trí, thứ năm là số lượng của thủ tướng, tập hợp tất cả những yếu tố lại để đưa ra một cái chẩn đoán như thế này. Alors, en général, une hypodensité, c'est une tumeur ou un infarctus. Thì hai cái tổn thương và giảm tỷ trọng hay gặp nhất thì nó sẽ ra hai trường hợp hoặc là một cái nhồi máu não, cái thứ hai là một cái u não. Ici, probablement, ceci sûrement un infarctus, évidemment c'est la morphologie. Là, on a infarctus ou tumeur. Thì cái ví dụ bên này thì chúng ta thấy rất là rõ cái tổn thương và cái phân bố từ máu của động mạch não giữa nên chúng ta dễ dàng chẩn đoán đây là nhồi máu não vùng động mạch não giữa nhưng đối với tổn thương như thế này nó sẽ khó chẩn đoán hơn nhồi máu hay là u não. Je ne sais pas. Là-dessus, je ne sais pas si c'est un infarctus ou une tumeur. Thầy chưa biết, và thời điểm đó kia thầy chưa biết là nhồi máu hay là u. Hier, Tôi phải chụp cộng từ un cas particulier, c'est ça. một cái cá đặc biệt hơn ở đây. Ce sont des patients qui sont dans le coma Một bệnh nhân là bị hôn mê. et on a l'impression que c'est une hyperdensité des noyaux gris centraux. Chúng ta nhìn thấy nặng CT trước tiên thì chúng ta thấy động từ là
En fait, c'est pas ça. C'est tout le cerveau qui est hypo. Et les noyaux gris sont normaux. Nhưng mà thật sự không phải là như vậy, mà là do cái những môn não tất cả đều là phù nề và giảm tỷ trọng hết, cho nên nó gây ra cái viêm não là giảm tăng tỷ trọng các nhiễm sản, trong khi thật ra là các nhiễm sản này nó bình thường và cái mô tổn thương trong tất cả các nhiễm não của con đây còn lại là phù nề. On voit ça dans les noyades, les infarctus cardiaques avec la tension très basse longtemps. Ça donne ce scanner-là. Ta thấy cái viêm não này trong những trường hợp của bệnh nhân bị đuối nước, hoặc là những bệnh nhân mà bị nhồi máu cơ tim rất là gây ra một tình trạng giảm lưu lượng máu rất là nặng nề với phù nề não. Une bonne façon, évidemment, c'est d'injecter. Một số trường hợp thì chúng ta phải tiêm thuốc. Et ça permet de voir dans l'édème la barrière hémato-encéphalique perméable d'une tumeur. Khi tiêm thuốc chúng ta sẽ thấy được cái tổn thương bằng thuốc sẽ giúp chúng ta không nhận được cái vùng nào trong cái tổn thương giảm tỷ trọng đó là có cái vỡ hay ra máu não do u chẳng hạn. Les tumeurs infiltrantes ne fixent pas l'iode. On reste avec le problème diagnostique. Dùng những cái tổn thương và giảm thấm nhiễm á, thì nó không cần thuốc và nó gây ra những cái một cái khó chẩn đoán, khó chẩn đoán. Vous voyez, là, les petits infarctus, c'est très fréquent ça, les petits infarctus lacunaires sont hypodenses. Những cái ổ giảm tỷ trọng nhỏ như vậy nó có thể là một cái nhồi máu ổ huyết. Mais quand on voit un infarctus ici, on voit 40 infarctus en IRM. Nhưng mà vấn đề là trên CT mình thấy được một ổ nhồi máu ổ huyết như vậy thì thật ra bệnh nhân không phải có một ổ mà là bệnh nhân có khoảng 40 ổ và đến hình ảnh của một tư là. Et encore, c'est pas facile à lire, est-ce que c'est normal ou pas? Et voilà le cerveau. Và thậm chí ngay cả khi mình thấy được một ổ như vậy nhưng mà nó khá là nhỏ, nó tỷ trọng nó hơi kín đáo thôi, nó không rõ, nó hơi mơ hồ, mình cũng chưa dám khẳng định được đây là nhồi máu hay không. Trong khi trên tổng một tư thì nó là những bị tổn thương rất là nặng nề. Et on peut voir des hypodensités par le passage, dans l'hypertension intracrânienne, le passage du liquide vers la périphérie, vous voyez, à travers le cerveau, hypodense. Một trường hợp khác, trong những cái trường hợp là áp lực nội sọ, chúng ta có thể thấy được cái giảm tỷ trọng của dung mô não ở quanh các cái não thất bên là do cái sự thẩm quá của cái dịch não tủy trong hệ thống não thất đi ra dung mô não kể tầng ở đây. Oui, c'est un enfant qui doit avoir une tumeur de la fosse postérieure. Thường đây là một trường hợp một người trẻ đang bị khối u ở cổ sau và cái làm tắc nghẽn giảm hệ thống não thất tăng học đường tròn và cái tăng tỉnh thẩm dịch não tủy lên. Blocage du système ventriculaire et passage du LCR à travers la paroi, hypodense. Đó. Thì cái khối u ở cổ sau đó nó sẽ che lại cái lưu lượng không của dịch não tủy và ở cái bên khối u đó sẽ gây ra là giảm lượng của hệ thống não thất và do cái tăng áp lực thì nó sẽ có sự thẩm quá của dịch não tủy ra thì nó nào xung quanh đây ở hai xương trán ở quanh xương chật hai bên. La graisse, Nó không kiểm tra là mỡ. le liquide cérébrospinal, pardon, vous voyez, densité 0. Chúng ta nói cái dạng trong cái dịch nước thì dịch nó sẽ có cái trong nó không có hạt u. Pas de problème diagnostique, c'est facile à lire. Cái này thì chúng ta dễ chẩn đoán không có vấn đề gì. Ce sont des kystes arachnoïdiens, Tổn thương có thể gặp những cái là nang mang dệt c'est du LCR pur. và cái thành phần ở trong cả nang mang dệt đó là cái dịch não tủy đơn thuần. Même densité que les ventricules. Dịch não tủy và cái trong hoàn toàn giống như cái trong dịch não tủy trong hệ thống não thất. Et là aussi, on a la morphologie très particulière. Và đây một lần nữa chúng ta lại có những cái tổn thương nang mang dệt và có cái vị trí tinh thu nó đặc hiệu trong cái nang mang dệt. La graisse, Kiểm tra là nói về mỡ.
Ce sont des tératomes. Cùng nước tiểu mờ thì có thể là ức có. Souvent, il y a une calcification périphérique. Khi các cái ức có nó có tiểu mờ và thông thường ở ngoài đi chúng ta sẽ có một cái viêm bối hóa. Vous mesurez la densité, c'est moins 40. C'est pas 0, c'est moins 40. Khi chúng ta đó thì trong khi nó sẽ là khoảng âm 40. Donc c'est un diagnostic assez facile. Và cái chẩn đoán cũng tương đối dễ dàng, nó rất là đặc hiệu. Donc l'air, moins 1000. Khí thì trong một khí thì âm 1000. Il faut bien regarder parce qu'on peut confondre ça et le sinus frontal. Vous voyez, ça c'est de l'air dans le sinus frontal, par un traumatisme crânien avec une pneumatocèle. Thì đồ thì đồ trò nhưng mà chúng ta phải nhìn kỹ bởi vì nếu không tráng đôi khi chúng ta nhìn nhắn rồi chúng ta có thể nghĩ là cái khí này là nằm trong sóng tráng, nhưng mà thật ra đây là một bệnh nhân bị chấn thương có một vùng trong não, có vỡ cái tầng của mắt cái sức tráng ở đây và cái vùng thì đồ trò ở đây và ở đây. Donc il y a une rhinorrhée. Có một cái tình trạng nó chảy não bị ra mũi. Mais c'est très important de voir ça parce que c'est un traitement antibiotique majeur tout de suite. Rất là quan trọng khi mà chúng ta thấy cái phải chẩn đoán được từ thì đồ trò thì chúng ta phải dùng kháng sinh ngay lập tức. Si le LCR sort, les bacilles rentrent. Khi mà có cái vỡ xương lên chó thì cái nào bị nó chảy xuống có cái chỉ nào cũng biết theo đường đó là ba tròn đồ tròn. Donc voilà, il faut bien connaître ça. Si vous ne connaissez pas bien ça, vous ne faites pas de scanner. Thì thay nhắc lại là cái tháng tỉ trọng này là cái cơ bản nhất để mà phân tích đường cộng từ để mà bạn chỉ không nặng được cái này thì không thể là đọc cái cộng từ được. C'est vrai pour l'encéphale, mais c'est vrai aussi pour l'os, le poumon, tout ce que vous voulez. C'est élémentaire ça. Cái này là cơ bản, cái này không chỉ được dùng ở trong cả CT scan mà cả là phổi hay là xương của một vậy. Donc l'intensité plus la topographie, plus la morphologie, plus le nom, plus les signes indirects. Et vous faites un diagnostic. Thầy nhắc đi nhắc lại những mặt ra để mà chẩn đoán cho chúng ta sẽ những mà sẽ không thích ra tỉ trọng, sinh thái, vị trí tổn thương, số lượng tổn thương, các cái dấu hiệu dạng trị gây ra bởi tổn thương và kết hợp tất cả những cái đó về đánh lâm sàng. Voilà. Si vous avez des questions. Chúng ta đã vừa đi câu phần CT sọ não chẳng hạn, anh chị có câu hỏi gì không? D'autres questions? Des choses que vous savez? Maintenant vous êtes inquiet. Le scanner c'est angoissant, l'IRM c'est pas angoissant. Có thể nói là chúng ta đặt CT thì rất là khó, nên khi chúng ta không thích đôi CT có thể gây ra nhân lợi bỏ học từ có rất là nhiều, nhưng mà còn bị tư thì nhiều hơn, cũng có rất là nhiều thông tin nên là họ đọc hơn. Oui. Donc, on va parler de l'IRM maintenant, c'est beaucoup plus compliqué, mais c'est beaucoup plus informatique. Bây giờ chúng ta sẽ nói về sang kỹ thuật thứ hai, đó là cộng hưởng từ, thì nó sẽ phức tạp hơn, nhưng mà khi nó phức tạp cho nên nói cho chúng ta nhiều thông tin hơn, và từ đó là nói dễ để mọi người sẽ cộng hưởng hơn. Mais on continue de faire des scanners du cerveau par nécessité.